mày bỏ nó chạy cho quay đầu vô đây nè. Y gì còn mấy bài thật. Máy này vô nó có nhanh được, mấy máy kia đâu có nhanh được. Giống xe chạy quá. Tắt máy thả rề ha. Máy thả rồi. Dọn clip nữa nè. Mấy máy kia sao lực bằng máy này được? Chơi cỡ size 61 là vừa hả Toàn? Quá đẹp luôn á. Chiếc gì nhiều không hả? Chiếc bao nhiêu được 1 kg hả? Có tiêu rồi. Vậy mà nó vẫn còn nhẹ đậu hả? Ghê vậy? Anh bay ngửa lên coi nó có bị mất chậm đâu không? Tại con chim gì á, không sao không? Trước đây còn lên giữa ngoài.
gì nặng lắm, rớt cục ba lăng rồi. Rớt cục sắt ba lăng quá. Thấy. Coi thử có bị nhẹ đầu không Toàn? Cảm thấy gì hết, không biết phải bánh xe không ta? Không, rớt nó bắn đất lên mạnh lắm á. Không, cái bánh xe nó bự đâu, không phải bánh xe đâu. Không phải. Bung thì chắc rồi. Bung thì chắc rồi. Đó, Xe còn mà. Thằng đó cái nắp. Thằng đó cái nắp lên á. Đáp không? Đáp không? Lát hơi ít lên Toàn. Không, bỏ phần nữa à. Lát rồi bển cùng lao ghê ha. Sân này mà không có mấy cục đá nữa là ngon á. Tuốt ở dưới nước là Sao thấy đất căng lên nữa mà đúng không? Nhớ không? Mình nhớ mấy cái miếng này bữa bay về dán á. Có dán. Thức tới 3 giờ sáng làm đẹp lại hết. Tuổi cái là làm ngon lắm. Tôi cũng đổi ý rồi. Cái thứ hai nữa mà là chủ nhật. Ủa Liêm muốn đem gì lên bay anh Liêm? Ông đang nãy giờ ông đang nói là mình thay đổi lịch bay cái làm ông thức tới 3 giờ sáng xong hai con này. Có vậy thôi, thứ hai mà chủ nhật. Anh bay được anh không sướng hả? Anh có sướng không? Anh bay có sướng không? Ông bay tôi có bay đâu. Nhưng mà anh hỏi là anh bay có sướng không? Anh nói không sướng thì thôi nghỉ làm luôn đi. Làm vì đam mê mà sao nghĩ được. Mỗi lần mà kêu đi bay như là cực hình vậy. Tôi nói đâu Cái đó là cái lồng đền mà có mút thôi. Nó đừng xúc. Thao Linh. Ghê ta. Mà cái răng củ chi giờ hết bay được luôn rồi. Củ trắng luôn rồi. Lúc trước còn lắm trong này cũng nhiều rồi. Không bay được, không cho ai bay. Ghê quá, xuống thấp chưa? Thấp quá nguy hiểm. Bỏ đi, đợi điện mà nhìn nó lên điện mà lo. Nó cầm rút ra quả vậy. Đó, ý là nó treo vậy cái nó động thích nó cầm rút ra luôn á.
rồi, tôi bay xong rồi, tôi bay giờ đi xuống rồi đó. Anh phải bay rồi mới chứ. Anh test nó đánh cứng lắm rồi. Đừng nói câu đó thôi đúng không chứ. Dưới là 20 là anh dán rồi. Còn kia là trên đầu rồi mình có ốc mình bắt vô luôn. Ốc lai nhất luôn. Bên kia nó hiền ha. Lái trái, lái phải liền nó trả lại là nó đặt vô rồi. Đi mình đỡ hàng. Ở đây phải đi mình đánh đặt sắt đó hả? Sắt để làm nhôm nữa. Bây giờ tôi